Biển Đại Nam đang ở bãi biển nước ngọt nha cả nhà. Chuẩn bị 1 giờ Đại Nam sẽ bay flybo, nên là chút xíu nữa Hà sẽ quay cho mọi người xem flybo. Mình xem cái lượt khách ngày hôm nay nha, rất là đông. Trộm vía hôm nay là rất đông luôn nha cả nhà, đông hơn năm ngoái rất là nhiều luôn. Rồi, cảm ơn cả nhà đã xem hết clip này. Bye bye.